Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về routing sử dụng Spring Cloud Stream. Các bạn có thể email mình routing để có thể route các cái message tới consumer hay producer mà mình muốn. Đầu tiên, mình sẽ nói về consumer routing. Nếu trong ví dụ của video trước, các bạn định nghĩa nhiều consumer. Ví dụ như ở đây mình định nghĩa thêm một cái bin là receive message 2, ở đây là sẽ là receive message 1, và mình sẽ sửa một cái phần in message ra console receive message from consumer 1, đây là receive from consumer 2, và binding cái pin này vào. Chúng ta sẽ sửa nó là receive message 1 in và receive message 2 in. Ở đây thì mình định nghĩa hai cái consumer đó. Thì khi mà các bạn chạy cái ví dụ này thì chúng ta cần phải định nghĩa thêm cái property là Spring Cloud Function Definition, bởi vì ở đây chúng ta định nghĩa nhiều cái consumer. Chúng ta sẽ có là receive message 1, receive message 2. Rồi chạy lại ví dụ. Message. Đó. Thì các bạn nếu các bạn chạy nhiều lần thì các bạn sẽ thấy là chỉ có một consumer nó được nhận message. Bởi vì ở đây chúng ta có nhiều cái consumer nó cùng subscribe vào một cái exchange và một cái queue giống nhau, nên cái message nó sẽ được handle bởi một trong hai cái consumer này. Chúng ta không thể quyết định là consumer nào nó sẽ nhận message và xử lý message mà chúng ta gửi. Để implement routing cho consumer, chúng ta có hai cách. Cách đầu tiên là các bạn có thể sử dụng message header. Chúng ta sẽ gửi một cái message và định nghĩa một cái header name là Spring Cloud Function Definition với cái giá trị là tên của cái pin, tên của cái consumer pin mà chúng ta muốn nhận message. Cách thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng expression. Chúng ta sẽ viết một số cái expression để xác định cái consumer mà nó sẽ nhận được message. Để làm ví dụ cho phần routing này thì mình đã tạo mới một cái Spring Boot project tương tự như trong video trước, cũng sử dụng cái Spring Cloud Stream và starter là Spring Cloud Starter Stream Rabbit để làm ví dụ với RabbitMQ. Mình cũng đã định nghĩa sẵn hai cái consumer là receive message 1 và receive message 2. Cho cái phần producer thì mình sẽ sử dụng cái class là stream bridge để gửi message. Trong cái tập tin application.yaml thì mình đã định nghĩa thông tin của RabbitMQ ở đây. Thì để có thể sử dụng consumer routing với Spring Cloud Stream thì đầu tiên các bạn hãy định nghĩa một cái property là Spring Cloud Function Routing Enable.
chúng ta sẽ enable cái phần routing mà Spring Cloud Stream nó support lên. Với cái định nghĩa này thì Spring nó sẽ tự động tạo một cái bin của interface function tên là function router. Nó sẽ sử dụng cái class là như các bạn search routing function Spring Cloud function như mình sẽ ở đây thì search ở GitHub. Đây là cái class routing function thì Spring nó sẽ định nhiều cái bin từ cái class routing function này. Như các bạn thấy nó class routing function nó implement cái interface là function, và nó cũng sẽ tự động tạo một cái bin tên là function router. Các bạn thấy trong này function router, cái này nó nằm trong cái class là routing function. Function router thì Spring nó sẽ tự động tạo cái bin function router để nó có thể nhận cái message từ RabbitMQ, và tùy theo cái config của chúng ta thì nó sẽ route cái message nhận được đó tới cái consumer tương ứng. Với cái bin function router thì nó cũng tự động tạo một cái gọi là logical binding name, và chúng ta sẽ sử dụng cái logical binding name này để bind consumer với message với exchange và queue trên RabbitMQ. Chúng ta sẽ định nghĩa tương tự như trong video trước thì chúng ta sẽ sử dụng cái property là Spring Cloud Stream Binding. Chúng ta sẽ sử dụng cái logical binding name từ cái bin function router là function router in 0 để bind cái logical binding name này với exchange và queue trên RabbitMQ. Cho cái phần send message thì mình sẽ sử dụng cái binding name là send message bind với cái exchange là message exchange trên RabbitMQ để gửi message tới RabbitMQ. Một cái property khác mà các bạn cũng cần phải định nghĩa là cái Spring Cloud Function Definition. Chúng ta sẽ declare cái function mà chúng ta muốn, tên của cái bin mà chúng ta muốn execute khi ứng dụng chạy. Thì để routing với message header thì chúng ta sẽ sử dụng cái class là message builder để build cái message, thay vì chúng ta chỉ gửi một cái string sử dụng phương thức send như này. Chúng ta sẽ định nghĩa một cái message sử dụng message builder này, với payload là hello world nè. Cho cái phần header thì chúng ta sẽ như mình nói, chúng ta sẽ định nghĩa một cái header name là Spring Cloud Function Definition. Spring Cloud Function Definition với cái header value là consumer mà chúng ta muốn nó nhận message. Ở đây mình sẽ để giá trị của nó là receive message 1 để cái consumer này nó nhận message, và chúng ta sẽ gửi cái message đi. Đó. Bây giờ nếu các bạn chạy cái ứng dụng ví dụ, các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Các bạn phải correct cái chỗ này một xíu. Chạy lại ví dụ.
Đó, các bạn sẽ thấy message đó được gửi tới consumer 1. Đây là cái, bởi vì head value của chúng ta là receive message 1. Nếu các bạn đổ qua receive message 2 thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, message nó được nhận từ cái consumer 2. Bây giờ chúng ta sẽ làm ví dụ với iteration các bạn nhé. Để có thể routing với iteration thì các bạn có thể sử dụng cái property là string cloud function iteration, routing iteration. Cho cái phần iteration này thì các bạn có thể dựa vào nội dung của cái header hoặc nội dung của cái payload để mà routing. Ví dụ như mình sẽ sử dụng cái payload để routing, mình sẽ truyền một cái message và có số 1 để route cái message đó tới consumer 1 hoặc là 2 để route cái message đó tới consumer 2. Thì dựa vào payload mình sẽ định nghĩa nó như sau. Ta sẽ định nghĩa là new string payload nó chứa cái ký tự ở cái số 2 thì chúng ta sẽ roll cái message đó vào consumer 2 rồi receive message 2. Rồi nếu mà nó không có chứa số 2 thì chúng ta sẽ roll nó vào cái consumer 1 là receive message 1. Đó. Thì lúc này nếu các bạn sửa cái payload thành hello 1 thì chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Lúc này nếu các bạn truyền cái message payload với chứa cái 1 thì các bạn sẽ thấy cái message chúng ta sẽ được roll đến cái consumer 1 như sau. Đó. Hoặc là nếu mà bạn truyền số 2 đi thì các bạn sẽ thấy nó truyền tới, nó sẽ được nhận bởi cái consumer 2. Đó. Cho cái phần iteration này thì các bạn cũng có thể sử dụng cái header. Ví dụ như các bạn có thể dựa vào một cái header name, nếu nó tồn tại trong message header thì chúng ta sẽ roll cái message đến consumer 1 hoặc là consumer 2. Ví dụ như các bạn định nghĩa một cái header name là chúng ta sẽ sử dụng cái header là header name, header event type. Chúng ta sẽ roll bằng cách sử dụng cái giá trị của cái header name là event type. Trong cái phần code thì chúng ta sẽ set cái header, ví dụ ở đây mình sẽ sửa lại nó là hello world. Trong phần set header thì chúng ta sẽ sử dụng cái header, định nghĩa một cái header là event type, và chúng ta sẽ cái giá trị của header này nó sẽ là tên của cái pin của consumer mà chúng ta muốn nó nhận message. Ở đây mình để nó là receive message 2. Thì khi mà chạy lại cái ứng dụng, ví dụ các bạn sẽ thấy các bạn như sau. Đó, message nó sẽ được consume bởi consumer 2. Ở đây mình truyền cái consumer 1 thì các bạn sẽ thấy các bạn như sau. Đó. Như vậy là trong cái video này mình đã hướng dẫn các bạn cách để có thể routing message tới các consumer nhất định. Tùy nhu cầu thì các bạn hãy sử dụng cho nó hợp lý các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.